Giữa thế giới tràn ngập những cái tên như F-22 Raptor, Su-57, Rafale hay J-20. Có một chiến đấu cơ nhỏ bé, không tàng hình, không siêu cơ động, nhưng đang âm thầm thay đổi trật tự trên không trung. Đó là JF-17 Thunder, cơn sấm sét không ai ngờ tới đến từ liên minh quân sự bất ngờ giữa Pakistan và Trung Quốc. Sinh ra trong nghịch cảnh, khi Pakistan bị Mỹ cấm vận, khi Trung Quốc chưa đủ trình độ làm ra J-20, JF-17 là lời tuyên bố: chúng tôi sẽ không phụ thuộc vào bất kỳ ai để bảo vệ bầu trời của mình. Nhỏ gọn nhưng dữ dội, rẻ nhưng hiệu quả. Được gọi là bản sao của F-16, nhưng giờ đây, JF-17 đang có mặt ở châu Á, châu Phi và có thể cả Nam Mỹ. Trong video này, Mintech Flix sẽ dẫn bạn đi sâu vào bên trong cỗ máy tưởng chừng đơn giản, nhưng lại đang khiến các cường quốc phải dè chừng. Đây không chỉ là một chiếc tiêm kích, mà là biểu tượng của sự bứt phá chiến lược trong thế kỷ 21. Năm 1990, Pakistan chuẩn bị tiếp nhận 28 chiếc F-16 từ Mỹ. Nhưng vụ thử hạt nhân và căng thẳng với Ấn Độ khiến Washington chặn đứng thương vụ. Những chiếc F-16 đã thanh toán đầy đủ, bị cất kho ở Arizona, không bao giờ đến được Islamabad. Khi bị từ chối, Pakistan không quay sang van xin. Họ tìm đến Trung Quốc, quốc gia khi ấy đang khát khao nâng cấp năng lực công nghiệp quốc phòng. Và từ đó, một chương trình mang mã hiệu FC-1 Xiao Long được khai sinh. Không còn lựa chọn nào khác, cả hai quốc gia đều biết rằng họ không chỉ đang thiết kế một máy bay. Họ đang thiết kế sự sống còn trước các đối thủ tàng hình như Rafale, Su-30 MKI và thậm chí cả chính F-16 mà họ từng khao khát. Tháng 8 năm 2003, chiếc nguyên mẫu đầu tiên cất cánh. Và đến năm 2007, JF-17 chính thức được biên chế vào không quân Pakistan, đánh dấu một bước ngoặt. Lần đầu tiên, một quốc gia không thuộc G7 đã sở hữu tiêm kích do chính mình thiết kế và sản xuất hàng loạt. Không chỉ là bản vẽ, JF-17 là tuyên ngôn chiến lược của Islamabad. Chúng tôi sẽ không còn bị trói tay bởi các siêu cường. Ngay từ đầu, JF-17 được thiết kế với triết lý rõ ràng, đơn giản, đáng tin cậy và dễ nâng cấp. Khung thân gọn nhẹ, chỉ 6,6 tấn rỗng, nhỏ hơn cả F-16, nhưng lại có khả năng mang đến 3.400 kg vũ khí. Cánh tam giác ngược, đuôi đứng lớn và cửa hút khí bên thân được tối ưu cho khả năng hoạt động trong môi trường khắc nghiệt. Và ở giữa là trái tim của con thú, động cơ RD-93 của Nga, phiên bản cải biên từ MiG-29. RD-93 giúp JF-17 đạt tốc độ Mach 1.6, không ấn tượng nhưng đủ để đánh chặn và tấn công mặt đất một cách hiệu quả. Radar tùy biến. Block Y và 2 sử dụng radar xung Doppler, nhưng Block 3 được nâng cấp lên radar bằng pha quét điện tử chủ động AES-AKL-J7A. Với AES-A, JF-17 có thể bám bắt nhiều mục tiêu, giảm nhiễu, khó bị gây rối, thậm chí tương thích với tên lửa không đối không tầm xa PL-15 có thể vươn đến 200 km. Khoang lái được tối ưu hóa theo tiêu chuẩn hiện đại. Màn hình hiển thị đa năng MFD, H tích hợp, điều khiển kiểu HOTAS. Và đặc biệt, bản Block 3 sẵn sàng cho việc tích hợp vũ phi công gắn cảm biến, tương tự như MiG-35 hay J-10C. Tất cả gói gọn trong một thân hình nhỏ bé, chi phí vận hành thấp, dễ bảo trì và đặc biệt không cần phụ thuộc vào bất kỳ hệ thống hậu cần phương Tây nào. Một cỗ máy không chiến sinh ra không để thống trị, mà để tồn tại, tiến hóa và thách thức thế giới, nơi những chiếc tiêm kích giá 100 triệu USD là điều xa xỉ. Một chiếc máy bay tốt chưa đủ. Trên chiến trường, điều quyết định sống còn là nó mang được những gì. JF-17 được trang bị đến 7 giá treo, đủ sức mang theo gần 3,5 tấn vũ khí, từ tên lửa không đối không, bom thông minh, đến cả vũ khí tấn công hải quân. Trong không chiến tầm gần, nó sử dụng tên lửa PL-5E2 hoặc PL-9C, hồng ngoại, đầu giò Nhật, khóa sau. Trong tầm trung và xa, PL-12 và đặc biệt là PL-15, tên lửa tầm xa sử dụng radar chủ động, có thể cạnh tranh với cả AIM-120D của Mỹ. Với các chiến thuật bắn rồi rút, JF-17 trở thành một vũ khí đa năng thực sự, vừa có thể phòng không, vừa tấn công mặt đất, vừa tác chiến biển gần. Và tất cả được tích hợp vào một nền tảng mà chỉ cần 1/3 chi phí vận hành so với một chiếc Rafale hoặc Eurofighter. Nó không sở hữu tàng hình, không có vector lực đẩy, không có tốc độ Mach 2. Nhưng JF-17 sở hữu thứ mà nhiều quốc gia đang cần, hiệu quả trong một ngân sách thực tế. Tháng 2 năm 2019, đường biên giới Pakistan, Ấn Độ trở thành tâm điểm. Sau một vụ không kích của không quân Ấn Độ tại Balakot, Islamabad phản ứng bằng đòn đáp trả trên không. Lần đầu tiên,
GF-17 Thunder được tung ra chiến đấu. Và trong cuộc đối đầu mang tính biểu tượng này, GF-17 đã phóng bom dẫn đường chính xác vào các vị trí Ấn Độ ở Kashmir, không bị đánh chặn, rồi rút lui an toàn. Dù còn nhiều tranh cãi xung quanh kết quả thực sự, một điều không thể phủ nhận. GF-17 đã bước vào thực chiến và hoàn thành nhiệm vụ mà Pakistan mong đợi. Một chiến đấu cơ do chính họ sở hữu và điều khiển toàn phần, không bị phụ thuộc vào Washington, không cần đèn xanh từ bất kỳ cường quốc nào. Và đó mới chỉ là điểm khởi đầu. Myanmar đã mua 16 chiếc, Nigeria, quốc gia đầu tiên tại châu Phi đưa GF-17 vào trực chiến. Iraq, Azerbaijan, Argentina đang đàm phán hoặc đã ký biên bản ghi nhớ. Không chỉ là máy bay, GF-17 đang trở thành biểu tượng cho các quốc gia muốn xây dựng sức mạnh không quân riêng mà không bị mắc kẹt giữa bẫy công nghệ Mỹ và cái bóng quá lớn từ Nga. Một chiếc máy bay cất cánh không chỉ bằng động cơ mà bằng khát vọng chiến lược. Và GF-17 chính là lời khẳng định bạn không cần phải là một siêu cường mới có thể tạo ra một chiến đấu cơ thực thụ. Ở mặt trận công nghệ, GF-17 không phải là kẻ mạnh nhất. Nhưng ở mặt trận thị trường, nó là một chiến binh thương mại thực sự. Giá thành rẻ hơn FA-50 Hàn Quốc, dễ tiếp cận hơn T-giặc của Ấn Độ và đặc biệt không kèm theo ràng buộc địa chính trị từ Mỹ như F-16 hay F-5. Trong bối cảnh nhiều quốc gia châu Á, Trung Đông và châu Phi đang cần tái trang bị không quân với chi phí hạn chế, GF-17 trở thành lựa chọn đủ dùng, dễ bảo trì và quan trọng nhất, không bị ai can thiệp quyền kiểm soát. Với bản nâng cấp Block 3, GF-17 không chỉ lột xác về radar và điện tử hàng không. Nó còn mở đường cho một thế hệ tiếp theo mang tên GF-17 PFX, dự kiến tích hợp hệ thống tàng hình nhẹ, cockpit thế hệ 5 và tương thích với AI hỗ trợ chiến đấu. PFX có thể sẽ là câu trả lời của Pakistan, Trung Quốc cho nhu cầu toàn cầu về một chiến đấu cơ thế hệ 4 nhỏ gọn, có chi phí khai thác thấp nhưng vẫn đủ năng lực tác chiến trong chiến trường hiện đại. Và nếu điều đó thành hiện thực, GF-17 sẽ không chỉ còn là sản phẩm thành công. Nó sẽ là học thuyết xuất khẩu vũ khí kiểu mới, nơi ảnh hưởng quân sự đến từ nhà máy chế tạo, chứ không chỉ từ các căn cứ quân sự. Trong thế giới nơi công nghệ quân sự bị chi phối bởi những gã khổng lồ, Mỹ, Nga, Trung Quốc, châu Âu, GF-17 Thunder không phải là ngôi sao sáng nhất. Nhưng chính vì thế, nó lại là ngôi sao gần mặt đất nhất, thiết thực nhất. Nó không cần chạy đua về độ tàng hình, không cần tốc độ Mach 2+, không cần radar triệu đô. Điều nó cần là hoạt động được với chi phí hợp lý, hiệu quả chiến đấu chấp nhận được và đặc biệt, độc lập chiến lược. Trong chiến lược hiện đại, nơi tác chiến không còn là cuộc chơi của riêng siêu cường, GF-17 đại diện cho một học thuyết mới. Hiệu quả quốc phòng theo điều kiện địa chính trị thực tế. Với mỗi chiếc GF-17 được xuất khẩu, Trung Quốc và Pakistan không chỉ bán máy bay. Họ bán đi một phần ảnh hưởng, một sự thay đổi cán cân, một cách nhìn mới về sức mạnh. Thunder không chỉ là tiếng sấm, mà là tiếng nói của những quốc gia muốn tự viết lại tương lai trên bầu trời của mình. Bạn nghĩ sao về GF-17? Một bản sao giá rẻ hay là lời tuyên bố mạnh mẽ của một kỷ nguyên quân sự mới? Bạn đang xem Mintech Blitz, nơi chúng tôi kể cho bạn câu chuyện về công nghệ quân sự thông qua lịch sử. Cảm ơn bạn đã xem hết video và xin hẹn gặp lại ở video tiếp theo.